Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Giải Trí. Và bây giờ là tin tức mới nhất của Sao Việt trong ngày hôm nay. Các bạn đừng quên ấn đăng ký kênh và chuông thông báo để cập nhật những tin tức mới nhất. Toàn cảnh lễ cưới của ông Cao Thắng và Đông Nhi. Ông Cao Thắng lái siêu xe sang nhà gái rước dâu. Sáng ngày 8 tháng 11, ông Cao Thắng lái chiếc siêu xe từng xuất hiện trong MV Ta Là Của Nhau sang nhà gái rước cô dâu Đông Nhi. Sau khi hoàn tất khâu chuẩn bị cho phía nhà mình, nam ca sĩ ông Cao Thắng, chú rể hạnh phúc nhất ngày hôm nay, đã dẫn đầu đoàn nhà trai sang rước dâu. Thông qua những hình ảnh mới nhất từ đám cưới của Đông Nhi, các thành viên của nhóm nhạc Unify cùng Song Luân bưng tráp tiến ra xe. Có thể nói đây hẳn là dàn phù rể đẹp trai bậc nhất showbiz Việt trong thời gian qua, khi tất cả đều là gà cưng trong công ty của Đông Nhi và ông Cao Thắng. Về phía chú rể ông Cao Thắng, anh diện bộ vest đen lịch lãm, nụ cười tươi rói thường trực trên môi của anh đã chứng minh niềm hạnh phúc trong ngày trọng đại của mình. Anh trực tiếp lái chiếc siêu xe, từng xuất hiện trong hai MV của Đông Nhi, Ta Là Của Nhau và Đừng Bao Giờ Nói Yêu Em. Chú rể đi đón cô dâu về nhà mình để làm lễ thành hôn. Vào trưa nay, cả hai ngôi sao của showbiz Việt sẽ di chuyển ra sân bay và bay ra Phú Quốc, chuẩn bị những khâu cuối cùng cho đám cưới thế kỷ của mình sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 11. Được biết, các nghệ sĩ Việt khách mời của hôn lễ sẽ đáp chuyến bay sớm vào ngày mai đến đảo Ngọc. Ngày vui của Đông Nhi và ông Cao Thắng không chỉ là niềm hạnh phúc của gia đình hai bên, mà rất nhiều bạn bè, nghệ sĩ trong showbiz và fan hâm mộ, khán giả đều mong đợi. Biệt thự lộng lẫy của ông Cao Thắng và Đông Nhi trong ngày cưới. Căn biệt thự của ông Cao Thắng nằm ở một khu đô thị sang trọng tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, và ngày lễ thành hôn được trang hoàng lộng lẫy. Từ tối ngày 7 tháng 11, căn biệt thự đã được chuẩn bị sẵn sàng để chủ nhân đón cô dâu của mình. Biệt thự tràn ngập hoa tươi với màu đỏ là chủ đạo. Từ hàng rào tới lối ra vào, chú rể đều mạnh tay chi tiền trang trí bằng nhiều loại hoa tươi đắt đỏ. Ông Cao Thắng sinh ra trong một gia đình giàu có. Anh cũng kinh doanh công ty giải trí và có thu nhập lớn. Đông Nhi từng tiết lộ thu nhập trong một năm của mình và bạn trai có thể nuôi công ty với 40 nhân viên, xây nhà, mua xe hơi, làm thêm những dự án và nhóm nhạc. Ngoài biệt thự sang trọng, ông Cao Thắng còn sở hữu khối tài sản két xu. Anh và Đông Nhi từng tậu xe R8 V10 Plus từ năm 2016 với giá 13 tỷ đồng. Nam ca sĩ có thú vui sưu tập đồng hồ tiền tỷ. Anh cùng người yêu thường xuyên đi du lịch nước ngoài và mua sắm đồ hiệu. Với đám cưới diễn ra tại khu nghỉ dưỡng nổi tiếng ở Phú Quốc, cặp đôi đã bao trọn gói để đảm bảo an ninh. Cả hai cũng yêu cầu truyền thông không tác nghiệp, khách mời không mang chụp ảnh quay hình. Theo một nguồn tin, lễ cưới có nhiều quan chức và bạn làm ăn của gia đình ông Cao Thắng, nên anh muốn đảm bảo an ninh cũng như sự riêng tư. Trong khi đó, nhà cô dâu có tông trắng chủ đạo, an ninh được thắt chặt với dàn bảo vệ đứng ở cửa ra vào. Đám cưới của cặp đôi trai tài gái sắc có sự tham gia của hơn 500 khách mời, trong đó 200 đồng nghiệp nổi tiếng trong showbiz. Cả hai đã bao toàn bộ vé máy bay, nơi ở để dàn khách mời tới Phú Quốc trong ngày trọng đại. Theo một nguồn tin, nhân vật chính đã thuê 10 căn biệt thự cho gia đình và những phòng nghỉ sang trọng nhất cho bạn bè, đồng nghiệp. Ngắm dàn phù dâu, phù rể toàn trai xinh gái đẹp trong showbiz trong lễ rước dâu của Đông Nhi và ông Cao Thắng. Chỉ nhìn vào dàn phù rể trong lễ rước dâu của Đông Nhi và ông Cao Thắng đã thấy ngày trọng đại này được chú ý đến mức nào. Sáng nay ngày 8 tháng 11, Đông Nhi và ông Cao Thắng đã tổ chức lễ rước dâu theo nghi thức truyền thống với sự góp mặt của hai bên gia đình, bạn bè thân thiết. Thay vì tổ chức riêng tư, cặp đôi lại rất thoải mái cho giới truyền thông tác nghiệp. Đặc biệt là dàn phù dâu phù rể trong ngày trọng đại này cũng thu hút vô số sự chú ý. Dàn phù rể bao gồm Song Luân, Anh Tú và các thành viên nhóm nhạc Unify đã có mặt tại nhà ông Cao Thắng từ sáng sớm. Ông Cao Thắng cực kỳ điển trai bên dàn phù rể toàn mỹ nam trong showbiz. Trong đó ở nhà gái là nhóm Lippy, các học trò của Đông Nhi và ông Cao Thắng đã diện áo dài trang điểm lộng lẫy chờ đón tới giờ trọng đại. Ngoài ra, điều đặc biệt trong lễ rước dâu của Đông Nhi và ông Cao Thắng, các fan đồng loạt diện áo dài trắng thướt tha. Ngay từ sáng sớm, đông đảo người hâm mộ đã có mặt tại nhà riêng của cặp đôi để tận mắt chứng kiến khoảnh khắc được mong đợi nhất sau hơn 10 năm gắn bó của Đông Nhi và ông Cao Thắng. Và đặc biệt hơn cả, giữa không gian trang hoàng ngập tràn sắc đỏ cùng dàn xe đắt tiền thì chính là hình ảnh của những tà áo dài trắng thướt tha. Để hòa cùng không khí rước dâu trong siêu đám cưới,
các fan nữ đã đồng loạt diện áo dài truyền thống. Các bạn nam mặc áo trắng đeo nơ như những phù dâu phù rể chính hiệu. Đây là điều hiếm thấy nhất từ trước đến nay trong đám cưới của sao Việt. Sau hơn 10 năm ngóng đợi, đây chính là thời khắc mà người hâm mộ mong đợi và trông ngóng nhiều nhất. Tất cả mọi thứ đều sẵn sàng cho một siêu đám cưới thế kỷ chính thức được diễn ra trong ngày hôm nay. Không khí hai bên nhà trai và nhà gái đang mỗi lúc rộn ràng hơn bao giờ hết. Mưa rơi nhẹ rơi thì ta thì tay khẽ hát thật êm bước chân theo nhịp thật dịu dàng. Và em sao hồn nhiên xinh như nàng tiên, cho bao chàng trai ngẩn ngơ thân thờ xin làm quen. Sáng thứ sức thế sao đẹp hơn hôm qua, khép đôi mi lại rồi chợt nghe trái tim đập tang tang tang. Phun bôi rơi cơ phải rằng em đang yêu, bỗng dưng thẹn thùng cười một mình vu vơ. Bước xuống phố trái tim rộn vang hân hoan, hát câu yêu đời nụ cười em nét son hồng yêu sân yêu. Biết đâu chàng đang mê say sắc môi em hồng, hắn phố ly nghiêng lơ. Mưa rơi nhẹ rơi thì ta thì tay khẽ hạ thật em bước chân theo nhịp thật dịu dàng. Và em sao hồn nhiên chàng trai ngẩn ngơ thân thờ xin làm quen. Sáng thứ sắc thế sao đẹp hơn hôm qua, khép đôi mi lại rồi chợt nghe trái tim đập tang tang tang. Phun bôi rồi cơ phải rằng em đang yêu, bỗng dưng thẹn thùng cười một mình vu vơ. Bước xuống phố trái tim rộn vang hân hoan, hát câu yêu đời dù khi em nơi sàn hồng yêu sân yêu. Em thơ ngây biết đâu chàng đang mê say sắc môi em hồng. Mưa rơi nhẹ rơi thì ta thì tay khẽ hát thật êm bước chân theo nhịp thật dịu dàng. Và em sao hồn nhiên xinh như nàng tiên, cho bao chàng trai ngẩn ngơ thân thờ xin làm quen. Sáng thứ sức thế sao đẹp hơn hôm qua, khép đôi mi lại rồi chợt nghe trái tim đập tang tang tang. Phun bôi rồi cơ phải rằng em đang yêu, bỗng dưng thẹn thùng cười một mình vu vơ. Bước xuống phố trái tim rộn vang hân hoan, hát câu yêu đời nụ cười em nét son hồng yêu sân yêu. Em thơ ngây biết đâu chàng đang mê say sắc môi em hồng, hắn phố ly nghiêng lơ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và các bạn đừng quên ấn
và chuông thông báo để cập nhật những tin tức mới nhất mỗi ngày nhé.